Nhìn những món ăn ở Brazil, bạn sẽ thấy một điều rất lạ và cũng rất quen. Lạ vì đi đâu cũng thấy người ta ăn đậu. Quen vì cảm giác ấy giống hệt như khi bạn ở Việt Nam thấy bữa nào cũng có cơm. Ở Brazil, cái nồi đậu gần như là xuất hiện trong mọi căn bếp. Và điều thú vị là người Brazil không coi đậu là món phụ. Nó không đứng bên cạnh cơm kiểu như là canh hay là rau. Ngược lại, nó là một nửa của bữa ăn. Thậm chí với nhiều người, nó còn quan trọng hơn cả cơm. Một bữa ăn có thể thiếu thịt, thiếu cá, nhưng hiếm khi thiếu đậu tại Brazil. Vì sao người Brazil ăn đậu, mà cụ thể ở đây là đậu đen mỗi ngày? Muốn hiểu vì sao người Brazil ăn đậu phải bắt đầu từ bản đồ. Brazil rất rộng lớn. Một con số nếu so sánh với Việt Nam thì đúng là một thế giới hoàn toàn khác. Nhưng điều quan trọng hơn nằm ở chỗ, phần lớn diện tích ấy không phải là đồng bằng ngập nước như vùng lúa ở Đông Nam Á, mà là những vùng đất rộng, khô hơn, trải dài từ rừng nhiệt đới cho đến hẳn những khu vực là savan, không phải chỗ nào cũng là rừng Amazon. Trong những điều kiện như vậy, cây lúa không phải là lựa chọn tối ưu. Trồng lúa cần nước, cần hệ thống thủy lợi và cần những cánh đồng bằng phẳng ổn định. Trong khi đó, cây đậu lại cực kỳ dễ tính. Nó không cần ngập nước, không cần quá nhiều công chăm sóc, lại có thể trồng trên những vùng đất mà lúa khó sống. Đặc biệt là vùng Cerrado, một vùng savan rộng khổng lồ, chiếm gần 1/4 lãnh thổ Brazil, từng bị coi là đất xấu. Nhưng khi công nghệ nông nghiệp phát triển, người Brazil đã biến nơi đây thành một trong những công xưởng thực phẩm khổng lồ. Nơi đậu trở thành một trong những cây trồng chủ lực. Và khi một thứ vừa dễ trồng, vừa cho sản lượng lớn, vừa phù hợp với khí hậu, thì sớm muộn, chắc chắn nó sẽ đi vào bữa ăn. Nói một cách dễ hiểu, nếu Việt Nam sinh ra để trồng lúa, thì Brazil sinh ra để có nhiều vùng trồng đậu. Và khi bạn sống ở một nơi mà đậu mọc ở khắp nơi, từ cánh đồng cho đến xuất hiện ở những khu chợ sau khi đã được thu hoạch, thì việc ăn đậu mỗi ngày gần như là điều hiển nhiên, không cần phải suy nghĩ. Nhưng nếu chỉ nhìn địa lý thôi thì có lẽ là chưa đủ. Có rất nhiều thứ dễ trồng nhưng không trở thành món ăn quốc dân. Điểm mấu chốt nằm ở chỗ, đậu không chỉ dễ trồng mà còn cực kỳ hợp lý về mặt dinh dưỡng. Cơ thể con người cần protein để xây dựng cơ bắp, cần năng lượng để hoạt động, cần chất xơ để tiêu hóa. Đậu lại gần như có đủ những thứ đó. Nó khá giàu protein, giàu sắt, lại có nhiều chất xơ. Nhưng đậu không hoàn hảo, nó thiếu một số amino acid cần cho cơ thể. Và đây là lúc cơm xuất hiện. Gạo không giàu protein nhưng lại bổ sung đúng những phần mà đậu thiếu. Khi hai thứ này ăn cùng nhau, chúng tạo thành một nguồn dinh dưỡng gần như là hoàn chỉnh. Nói cách khác, chỉ với một đĩa cơm và một bát đậu, bạn đã có một bữa ăn đủ chất gần tương đương với việc ăn thịt. Đó là lý do vì sao combo cơm cộng đậu ở Brazil không phải là sự kết hợp ngẫu nhiên, mà gần như là một công thức khoa học đã được kiểm chứng qua hàng trăm năm, vừa rẻ, vừa no lâu, lại vừa tốt cho sức khỏe. Với một quốc gia có hàng trăm triệu dân, đây là một lời giải gần như hoàn hảo. Khi nói về ăn uống, cũng không thể bỏ qua yếu tố tiền bạc. Brazil là một quốc gia lớn nhưng cũng có những khoảng cách giàu nghèo khá rõ rệt. Với nhiều gia đình, việc chọn ăn mỗi ngày không chỉ là sở thích mà là một bài toán về mặt kinh tế. Đậu giải quyết được bài toán này một cách cực kỳ gọn gàng. Nó rẻ hơn thịt rất nhiều nhưng vẫn cung cấp được protein. Nó có thể nấu thành một nồi lớn ăn được nhiều bữa, dễ bảo quản, dễ chế biến và không đòi hỏi kỹ thuật cao. Hãy tưởng tượng bạn là một gia đình Brazil có thu nhập trung bình, thậm chí là thu nhập trung bình thấp. Bạn cần một món ăn vừa tiết kiệm, vừa đủ chất, vừa có thể nấu nhanh sau một ngày làm việc. Đậu gần như là lựa chọn hoàn hảo. Và khi hàng triệu gia đình cùng đưa ra một lựa chọn giống nhau, nó sẽ trở thành một thói quen, một món ăn quốc dân tại Brazil. Lịch sử cũng góp phần minh chứng cho điều này. Nếu nhìn vào cái nồi đậu đen ở Brazil hôm nay, rất khó để tưởng tượng rằng nó từng bắt đầu từ những hoàn cảnh không hề ngon lành một chút nào. Đằng sau đó là cả một giai đoạn lịch sử khá nặng nề, gắn liền với thời kỳ thuộc địa và chế độ nô lệ. Brazil từng là thuộc địa của Bồ Đào Nha trong hơn 300 năm. Trong khoảng thời gian đó, hàng triệu người châu Phi bị đưa sang đây làm nô lệ. Họ làm việc trên các đồn điền mía, cà phê trong điều kiện khắc nghiệt. Và tất nhiên, khẩu phần ăn của họ cũng không phải là một thứ gì đó cao sang. Chủ đồn điền thường chỉ cung cấp những thứ rẻ tiền, dễ kiếm, trong đó có đậu. Và điều thú vị nằm ở chỗ, với những người gốc châu Phi, đậu không phải là một thứ gì đó xa lạ. Trong văn hóa của họ, đậu đã trở thành một phần quen thuộc trong bữa ăn từ trước đó rồi. Họ biết cách nấu đậu sao cho ngon, biết cách kết hợp gia vị, biết cách biến một nguyên liệu đơn giản thành một món ăn có hương vị rõ ràng. Khi sang Brazil, họ không có nhiều lựa chọn. Thịt ngon thì dành cho chủ, còn phần họ nhận thường là những thứ bị coi là không được tốt, xương, tai, đuôi, nội tạng. Những thứ nếu nhìn theo góc độ hiện đại thì rất nhiều người sẽ lắc đầu. Nhưng trong hoàn cảnh của thời kỳ thuộc địa ngày xưa, họ làm một việc rất thông minh, cho tất cả vào nồi đậu và hầm lên. Và thế là một món ăn kinh điển có tên là feijoada đã ra đời. Một nồi đậu đen nấu cùng đủ loại thịt, thêm gia vị, hầm hàng giờ liền cho đến khi mọi thứ mềm ra và hòa quyện với nhau. Kết quả là một món ăn đậm vị, béo, thơm và quan trọng nhất
là rất no. Ban đầu đây rõ ràng là món ăn của người nghèo, nó sinh ra từ sự thiếu thốn, từ việc phải tận dụng những gì có sẵn. Nhưng chính cái nghèo đó lại tạo ra một thứ đặc biệt. Khi bạn không có nhiều nguyên liệu cao cấp, bạn buộc phải tập trung vào cách nấu, vào kỹ thuật và sự kiên nhẫn. Và đó là lúc ẩm thực trở nên thú vị. Dần dần những người không phải nô lệ cũng bắt đầu ăn món này. Có thể vì sự tò mò, có thể vì họ nhận ra nó ngon thật. Từ các khu lao động, món ăn feijoada lan ra các khu phố, rồi quán ăn xuất hiện trong các bữa tụ tập. Nó không bị coi là món ăn của người nghèo nữa, mà trở thành một món ăn mang tính cộng đồng tại Brazil. Nó thường được nấu vào mỗi cuối tuần khi gia đình có thời gian. Một nồi lớn, mọi người quây quần vừa ăn vừa nói chuyện. Tức là từ một món ăn sinh ra trong hoàn cảnh khắc nghiệt, bây giờ nó đã trở thành thứ gắn kết con người lại với nhau. Và rồi theo thời gian, nó bước lên một đẳng cấp mới. Feijoada đã bắt đầu xuất hiện trong các nhà hàng, trong các dịp lễ hội, đặc biệt là Carnival Brazil, nơi mọi thứ đều sôi động, rực rỡ và mang tính biểu tượng. Khi một món ăn xuất hiện ở những sự kiện lớn như vậy, nó không còn là một món ăn bình thường nữa, nó trở thành một phần của hình ảnh quốc gia Brazil. Và cái nồi đậu đen kia tưởng chừng đơn giản, lại chính là một trong những biểu tượng rõ ràng nhất của sự hòa trộn đó. Nó không phải là món ăn thuần của một nền văn hóa nào, mà là sự kết hợp của cả một quá trình lịch sử lâu dài, rất Brazil. Đến một lúc nào đó, đậu đã không còn là lựa chọn vì tiện hay rẻ nữa, nó đã trở thành một thói quen. Và khi đã trở thành một thói quen đủ lâu thì nó biến thành văn hóa. Ở Brazil có một câu nói vui rằng, không có đậu thì không phải bữa ăn. Nghe thì có vẻ hơi phóng đại, nhưng thực tế lại rất gần với sự thật. Trẻ con lớn lên với đậu, người lớn đi làm về ăn đậu, các gia đình quây quần bên mâm cơm cũng có đậu. Nó xuất hiện ở mọi tầng lớp, mọi vùng miền và mọi hoàn cảnh. Và chính điều đó khiến đậu trở thành một phần bản sắc, giống như người Việt Nam ăn cơm, người Nhật ăn cá, người Ý ăn mì thì người Brazil ăn đậu. Không cần giải thích và không cần tranh luận, nó đơn giản là điều hiển nhiên. Nhưng tại sao lại là ưu tiên đậu đen? Brazil có rất nhiều loại đậu, nhưng đậu đen chiếm một vị trí đặc biệt, nhất là những thành phố lớn như Rio hay Sao Paulo. Lý do nằm ở hương vị. Đậu đen khi nấu lên có vị đậm, béo, rất hợp khi hầm cùng với thịt. Nó tạo ra một cảm giác no nê rõ rệt, giống như một món chính thực thụ chứ không phải là món phụ. Ngoài ra màu sắc của đậu đen cũng đóng một vai trò thú vị. Một nồi đậu đen nhìn rất đậm và rất nặng, tạo cảm giác chắc bụng. Trong ẩm thực, đôi khi cảm giác cũng quan trọng không kém gì dinh dưỡng. Và khi một loại đậu vừa ngon, vừa hợp khẩu vị, vừa phù hợp với những món ăn truyền thống như đã kể, thì việc nó trở thành ngôi sao là điều hiển nhiên. Tổng kết lại, vì sao người Brazil ăn đậu đen mỗi ngày? Thì câu trả lời không nằm ở một lý do duy nhất, đó là kết quả của việc địa lý giúp đậu dễ trồng, dinh dưỡng khiến đậu hợp lý, lịch sử khiến đậu phổ biến, kinh tế khiến đậu cần thiết và văn hóa khiến đậu trở thành một thói quen. Tất cả những yếu tố đó cộng lại giống như từng lớp trong một món hầm. Và khi nhìn vào cái nồi đậu ở Brazil, chúng ta không chỉ nhìn thấy thức ăn mà đang nhìn thấy cả một câu chuyện kéo dài hàng trăm năm. Cũng giống như người Việt Nam ăn cơm không cần nghĩ, người Brazil ăn đậu mỗi ngày không phải vì họ cố tình lựa chọn, đơn giản là vì với họ không có đậu thì chưa phải là một bữa ăn đúng nghĩa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có thể ăn đậu mỗi ngày như người Brazil hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy hấp dẫn, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong các video kế tiếp.